những ngọn đèn mang tên một người đã rời đi. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với Hồ sơ bi kịch. Ngày 9 tháng 4 năm 2026, trong lúc phần lớn khán giả vẫn nghĩ câu chuyện về Vu Mông Lung chỉ còn được nhắc lại bằng nước mắt, thì ở một nơi khác, một hiện tượng lặng lẽ bắt đầu hiện ra rõ hơn. Không phải trong một lễ tưởng niệm lớn, không phải giữa những tiếng hô đòi công lý, mà trên những cột đèn ngoài đường, ở Đài Loan, nơi tên của một người đã rời đi lại xuất hiện theo cách không ai ngờ tới. Ban ngày đó chỉ là những cột đèn đứng im giữa phố, nhưng đến đêm, khi ánh sáng bật lên, cái tên Vu Mông Lung cũng sáng theo. Mỗi ngọn đèn như một lời nhắn, mỗi ánh sáng như một dấu vết, và điều đáng nói là nó không phải một trường hợp cá biệt. Nó đang được nhiều người cùng làm. Có người xin nhận nuôi một ngọn đèn, có người gửi ảnh xác nhận, có người còn đặt ra một mục tiêu rất cụ thể. Trước ngày 15 tháng 6, ngày sinh nhật dương lịch của Vu Mông Lung, họ muốn con số ấy chạm mốc 615 ngọn. Thoạt nhìn đó giống một hành động tưởng niệm, nhưng càng nhìn kỹ, người ta càng thấy nó không chỉ dừng ở đó. Bởi khi một cái tên được treo lên giữa đường phố, để người lạ đi qua cũng phải nhìn thấy, thì đó không còn là nỗi buồn riêng của một vài người hâm mộ nữa. Nó đã trở thành một tín hiệu công khai, một cách để giữ một con người tiếp tục hiện diện, ngay cả khi anh ấy đã không còn ở đây. Những người ở lại và cách họ giữ một cái tên. Những người ở lại không chấp nhận sự kết thúc theo cách thông thường. Họ không dừng lại ở việc xem lại hình ảnh cũ. Họ không chỉ viết lời tưởng niệm, họ bắt đầu tìm cách để cái tên đó tiếp tục xuất hiện trong đời sống thực. Không phải trên màn hình, không phải trong ký ức, mà là ngoài đường, nơi bất kỳ ai cũng có thể nhìn thấy. Ở Đài Loan, một số người hâm mộ đã lựa chọn một hình thức rất cụ thể. Họ dùng tên Vu Mông Lung để đăng ký cung dưỡng đèn công đức. Đây vốn là một hoạt động quen thuộc, thường gắn với yếu tố tâm linh hoặc thiện nguyện. Mỗi ngọn đèn được thắp sáng trong một khoảng thời gian nhất định, và tên của người được đăng ký sẽ đi cùng ánh sáng đó. Nhưng trong trường hợp này, cái tên được đặt vào đó không phải là người sống. Nó là tên của một người đã rời đi. Và điều này khiến hành động tưởng niệm trở nên khác đi. Nó không chỉ là nhớ, nó giống như một cách duy trì sự hiện diện. Những hình ảnh được chia sẻ cho thấy rõ điều đó. Có người chụp lại cột đèn vào ban ngày, nơi tấm bảng nhỏ ghi tên Vu Mông Lung được gắn vào. Có người chụp vào ban đêm, khi ánh sáng bật lên và cái tên ấy trở nên rõ ràng hơn giữa không gian tối. Một số địa điểm cụ thể cũng được nhắc đến, như công viên Mã Lan ở Đài Đông. Những nơi này dần trở thành điểm mà những người có cùng suy nghĩ hướng về. Không dừng lại ở đó, một mục tiêu cũng được đặt ra. Con số 615, đây không phải là một con số ngẫu nhiên. Nó được chọn để tương ứng với ngày 15 tháng 6, sinh nhật dương lịch của Vu Mông Lung. Trước thời điểm đó, họ muốn có ít nhất 615 ngọn đèn được thắp lên mang tên anh. Mỗi ngọn đèn là một phần trong mục tiêu chung, và mỗi người tham gia đều trở thành một mắt xích trong quá trình đó. Một số người còn giữ lại giấy xác nhận từ đơn vị quản lý đèn. Những tờ giấy nhỏ, nhưng lại trở thành bằng chứng cho việc họ đã thực sự tham gia. Nó không còn là cảm xúc mơ hồ nữa. Nó được ghi nhận, được xác thực và được chia sẻ. Ở bề mặt, tất cả những điều này có thể được xem như một cách tưởng niệm có tổ chức. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, sẽ thấy một điều khác đang diễn ra. Khi một hành động được lặp lại đủ nhiều lần, bởi đủ nhiều người, nó bắt đầu mang hình dạng của một hiện tượng. Và hiện tượng đó không tự nhiên xuất hiện, nó luôn có điểm khởi đầu. Khi một hành động nhỏ trở thành một làn sóng. Ban đầu, đó chỉ là một vài bài đăng rời rạc. Một người chia sẻ hình ảnh một cột đèn có gắn tên Vu Mông Lung. Một người khác đăng lại giấy xác nhận cung dưỡng. Không có lời kêu gọi lớn, không có tổ chức đứng ra. Mọi thứ xuất hiện rất tự nhiên, như một phản xạ sau mất mát. Nhưng chỉ trong một thời gian ngắn, tần suất bắt đầu tăng lên. Những bài đăng không còn đơn lẻ. Chúng lặp lại, cùng một hành động, cùng một mục đích, và quan trọng hơn, cùng một cách thể hiện. Hình ảnh ban ngày, hình ảnh ban đêm, tấm bảng nhỏ ghi tên, ánh sáng bật lên trong bóng tối, tất cả tạo thành một mô típ dễ nhận ra. Một số người bắt đầu tổng hợp thông tin. Họ ghi lại số lượng đèn đã được đăng ký. Họ cập nhật tiến độ. Họ nhắc lại mục tiêu 615. Những con số xuất hiện đều đặn, khiến cho hành động này không còn mang tính cá nhân nữa. Nó trở thành một quá trình đang diễn ra, có hướng đi rõ ràng. Ở một số địa điểm như công viên Mã Lan tại Đài Đông, số lượng đèn mang tên Vu Mông Lung tăng lên theo thời gian. Người đi qua có thể không biết câu chuyện phía sau, nhưng họ vẫn nhìn thấy cái tên ấy lặp lại trên nhiều cột đèn khác nhau. Điều đó tạo ra một hiệu ứng thị giác, một sự hiện diện không thể bỏ qua. Cùng lúc đó, những người tham gia bắt đầu kết nối với nhau. Họ không gặp trực tiếp, nhưng họ nhận ra nhau qua cùng một hành động. Một người đăng ảnh, người khác bình luận, người khác nữa chia sẻ lại. Những tương tác này tạo thành một mạng lưới vô hình. Và trong mạng lưới đó, mỗi ngọn đèn không chỉ là một vật thể, nó là một tín hiệu. Điều đáng chú ý là không có một trung tâm điều phối rõ ràng, không có một người đứng ra dẫn dắt công khai. Nhưng hành động vẫn lan rộng. Điều này khiến hiện tượng trở nên khó định nghĩa.
Nó không hoàn toàn là tự phát, nhưng cũng không có dấu hiệu của một tổ chức chính thức. Không phải ánh sáng, mà là thứ khiến họ phải thắp nó. Trong tâm lý học, khi một mất mát xảy ra mà không có lời giải thích thỏa đáng, con người có xu hướng tìm một hành động thay thế. Một thứ có thể giúp họ cảm thấy mình vẫn đang làm điều gì đó, không phải để thay đổi kết quả, mà để chống lại cảm giác bất lực. Trong trường hợp này, cung dưỡng đèn công đức trở thành hành động đó. Nó đủ cụ thể để thực hiện, đủ mang tính biểu tượng để gắn với một niềm tin, và quan trọng nhất, nó tạo ra một kết quả có thể nhìn thấy. Một ngọn đèn sáng lên, một cái tên được đặt vào đó, một bằng chứng rằng người đó chưa hoàn toàn biến mất. Nhưng khi nhiều người cùng làm, hành động này bắt đầu thay đổi bản chất. Nó không còn chỉ là cách mỗi cá nhân đối diện với nỗi đau, nó trở thành một nghi thức tập thể. Và trong một nghi thức, yếu tố quan trọng nhất không phải là ý nghĩa ban đầu, mà là sự lặp lại. Một mục tiêu như con số 615 càng làm quá trình này rõ hơn. Nó biến hành động cá nhân thành một nhiệm vụ chung. Mỗi ngọn đèn được thắp lên không chỉ mang ý nghĩa riêng, nó còn là một phần của con số tổng. Và khi con số đó được nhắc lại liên tục, nó tạo ra áp lực vô hình. Không ai nói rằng bạn phải tham gia, nhưng bạn biết rằng rất nhiều người khác đã làm. Những gì còn lại khi ánh sáng tắt đi? Sau tất cả những ngọn đèn rồi sẽ tắt, không phải ngay lập tức, nhưng chắc chắn sẽ đến lúc đó. Mỗi chu kỳ cung dưỡng đều có thời hạn. Ánh sáng không tồn tại mãi. Nó chỉ được duy trì trong một khoảng thời gian nhất định, rồi biến mất như cách nó đã được thắp lên. Nhưng điều quan trọng chưa bao giờ nằm ở bản thân những ngọn đèn. Điều còn lại là dấu vết của một hiện tượng đã từng xảy ra. Hàng trăm người, có thể nhiều hơn, cùng chọn một cách giống nhau để giữ lại một cái tên. Họ không quen biết nhau, không gặp nhau, nhưng lại hành động như thể họ thuộc về cùng một câu chuyện. Đó không phải là điều hiếm gặp trong lịch sử, nhưng mỗi lần nó xảy ra, nó luôn để lại một câu hỏi giống nhau. Liệu con người đang tưởng niệm? Hay họ đang cố trì hoãn việc chấp nhận sự kết thúc? Vu Mông Lung đã rời đi, đó là một sự thật không thay đổi. Nhưng cách mà cái tên đó tiếp tục xuất hiện, tiếp tục được lặp lại, cho thấy một điều khác. Một con người có thể biến mất về mặt vật lý, nhưng nếu đủ nhiều người giữ lại ký ức, thì sự hiện diện của họ vẫn có thể kéo dài theo một cách khác. Đến một thời điểm nào đó, điều còn lại không còn là sự kiện ban đầu, mà là cách mà nó được ghi nhớ. Và đó mới là điều đáng suy nghĩ. Nếu bạn muốn theo dõi thêm những câu chuyện có thật, nơi cảm xúc và sự thật luôn đan xen theo những cách không dễ nhận ra, bạn có thể đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Và nếu bạn có suy nghĩ riêng về hiện tượng này, hãy để lại bình luận, bởi vì đôi khi, chính những góc nhìn khác nhau mới giúp chúng ta hiểu rõ hơn điều đã thực sự xảy ra. Còn bạn nghĩ những ngọn đèn đó đang giữ lại điều gì? Một con người? Hay chỉ là một cảm giác mà người ở lại chưa sẵn sàng buông bỏ?